Vâng, xin quan kính chào tất cả quý ông bà cô bác, quý đại các phu nhân, quý thanh tân công tử, quý thứ nữ chưa chồng, quý anh chồng thương vợ, quý cậu mợ hai đàn, quý họ hàng hai họ, quý em nhỏ dễ thương và quý công nương khó tánh. Chào chúng ta nghe đã liền.